chào các bạn. Mình xin giới thiệu, sau đây mình xin hát một bài từ rừng xanh cháu về thăm lăng Bác. Đi từ Bà Làng xa xôi, chuyến em bước qua bao núi. Núi nhìn đèo, lá rừng reo, chuyến em bước qua bao đèo. Núi muôn hỏi, suối nhân hỏi, sao bạn mình vui thế? Xin nói cùng nghe, náo nước nhiều, em vui nhiều. Hôm nay được về thủ đô thân yêu, để thăm lăng Bác Hồ. Đứng trên quảng trường bát ngát, nghe như âm vang lời Bác nhớ. Thảo nguyên xanh quê em, chiều về làn mây nhẹ trôi. Ước mong từ bao năm tháng, hôm nay được trong hình Bác. Em chẳng muốn rời chân đi, cũng chẳng nói được điều chi. Em ở tận sơn nán cao, nơi đây có hoa bàn trâu. Em còn đi khắp nơi nơi theo bước chân Bác Hồ. Em còn đi khắp nơi nơi theo bước chân Bác Hồ. Thank you so much.